Máy bay chiến đấu Việt Nam được trang bị tên lửa gì? Giống như nhiều nước khác trên thế giới, chiến đấu cơ Việt Nam cũng trang bị các dòng tên lửa không đối không dành cho nhiệm vụ không chiến. Một trong những mẫu tên lửa không đối không khá phổ biến của máy bay chiến đấu Việt Nam có thể kể tới là tên lửa Vinpen K-13 do Liên Xô phát triển từ năm 1958 của thế kỷ trước và bắt đầu được trang bị từ năm 1960. Loại tên lửa không đối không này được Liên Xô phát triển dựa trên loại AIM-9 Sidewinder của Mỹ. Loại tên lửa này trước đây được Việt Nam sử dụng cùng với tiêm kích MiG-21 các phiên bản và có số lượng trong biên chế khoảng 2.300 đơn vị dựa trên các số liệu được Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm công bố vào năm 2015. Cũng theo các báo cáo của tổ chức này, Không quân Việt Nam có sở hữu loại tên lửa không đối không Vinpen R-27. Loại tên lửa này được trang bị cho các tiêm kích Su-30 MK2 và Su-27SK. Vinpen R-27 là loại tên lửa không đối không tầm trung, có tầm tiêu diệt mục tiêu từ khoảng cách 200m tới tối đa 120 km tùy phiên bản. Trong tay Không quân Nhân dân Việt Nam đang có phiên bản hiện đại nhất là loại Vinpen R-27ET có tầm bắn tối đa 120 km và tốc độ tối đa Mach 4. Tiếp đến là Monia R-60, loại tên lửa không đối không tầm ngắn, cũng từng được trang bị trên các tiêm kích MiG-21 và hiện nay vẫn được Không quân Việt Nam sử dụng cùng chiến đấu cơ Su-22, dù đây chỉ là máy bay tiêm kích bom chuyên làm nhiệm vụ tấn công mặt đất. Loại tên lửa được ra đời từ cuối thập niên 60 của thế kỷ trước, hiện cũng đang có khoảng 400 đơn vị trong biên chế của Không quân Nhân dân Việt Nam. Tiếp đến là loại tên lửa không đối không tầm ngắn Vinpen R-73 do Nga sản xuất, được Không quân Nhân dân Việt Nam sử dụng trên các loại tiêm kích Su-27SK và Su-30 MK2. Loại tên lửa này lần đầu tiên được sử dụng vào năm 1974 và có tầm bắn tối đa lên tới 30 km. Hiện tại trong biên chế của Không quân Việt Nam đang có khoảng 375 tên lửa loại này. Cuối cùng là tên lửa không đối không Vinpen R-77, loại tên lửa không đối không tầm trung, xa, hiện cũng đang được Không quân Việt Nam sử dụng trên các tiêm kích Su-27SK và Su-30 MK2. Hiện tại không có số liệu nào cho biết trong biên chế của Không quân Nhân dân Việt Nam đang có bao nhiêu quả tên lửa loại này. Tên lửa R-77 có tầm bắn tối đa 90 km với tốc độ Mach 4, trong khi đó thì phiên bản R-77M1 có tầm bắn tối đa lên tới 175 km. Nếu như các bạn thấy những bản tin quân sự hay và hấp dẫn, thì hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách ấn đăng ký theo dõi. Việc đăng ký trên hoàn toàn miễn phí. Video này hãy like và chia sẻ cho bạn bè của mình. Hãy cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment ở bên dưới. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã ủng hộ. Xin chào và hẹn gặp lại.